Hello mọi người, thời gian qua có khá là nhiều bạn thắc mắc về cái ngành học của mình. Chính vì vậy mà hôm nay trong cái video lần này mình sẽ chia sẻ tất cả những cái thông tin liên quan đến cái ngành học Fashion and Textile Merchandising. Thì trước hết mình phải nói một cái điều này, mình biết là hầu hết những các bạn subscriber hoặc là những bạn follow cái kênh của mình, đa số các bạn sẽ rất là quan tâm về nước Úc hoặc là quan tâm về cái việc định cư Úc, cho nên là mình phải nói trước cái ngành học này của mình nó hiện tại nó không có nằm trong danh sách nghề định cư của nước Úc, cho nên dù cái mục đích ban đầu của bạn khi mà bạn tìm kiếm cái video này hay là bạn vô tình thấy cái video này là gì, bạn đang tìm kiếm một cái cơ hội định cư ở Úc hay là muốn biết thêm thông tin về một cái ngành học nào đấy, thì mình nghĩ là mình cũng nên nói trước cái thông tin này cho các bạn, bởi vì mình hiểu là mọi việc khi mình làm nó đều có mục đích riêng của nó và mình xác định được cái mục đích nó mới là cái điều quan trọng. Ok, cái khóa học mà mình đang theo học tên đầy đủ của nó là Fashion and Textile Merchandising. Fashion là thời trang, textile, vải, dệt may các kiểu, như các bạn cũng biết rồi. Còn merchandising ở trong tiếng Việt cái từ này nó có nghĩa là buôn bán, đặc biệt là trong bán lẻ của ngành thời trang. Thì khi các bạn nghe cái tên này, không biết là các bạn có thể hình dung được học ngành này thì mình sẽ được dạy những cái thứ mà liên quan đến cửa hàng thời trang. Bạn sẽ được dạy những cái cách làm sao để mà doanh số và cái việc vận hành của một cái cửa hàng thời trang nó diễn ra tốt nhất, hiệu quả nhất. Thì mình nghĩ cái điều quan trọng nhất khi mà một người ta quan tâm đến một cái ngành học đó là người ta cần biết học cái ngành này ra thì công việc mà họ có thể làm được là gì. Thì đa số trong lớp của mình cũng như là cái mục tiêu cái ngành học này, hầu hết mọi người khi mà học ngành này thì họ sẽ muốn khi ra trường họ trở thành một buyer. Thì trong một công ty thời trang, người buyer sẽ là cái người mà chịu trách nhiệm đặt những cái mặt hàng nào, những cái sản phẩm nào để bán trong cái cửa hàng bán lẻ, những cái món đồ nào mà họ nghĩ là nó hợp xu hướng, nó theo cái trend của cái giai đoạn đó và nó sẽ mang lại cái lợi nhuận tốt nhất cho cửa hàng. Nói một cách dễ hiểu hơn là ví dụ bạn tưởng tượng bạn vào làm trong một cái công ty thời trang bán quần áo, khi bạn làm buyer, bạn sẽ là cái người mà dự đoán xu hướng thời trang của cái mùa đó là cái gì để mà bạn quyết định là bạn sẽ đặt cái mặt hàng nào về cái store của mình, đặt số lượng bao nhiêu và bao lâu thì bạn đặt một lần để mà bạn tối ưu hóa tất cả những cái chi phí có liên quan. Thì bạn cũng sẽ có vai trò quyết định việc định giá một cái sản phẩm bán ra là bao nhiêu. Đó, nó sẽ còn rất nhiều công việc nữa, nhưng đại khái cho các bạn dễ hình dung thì nó là như vậy. Ở Việt Nam thì mình không biết là cái vai trò của người buyer nó có quan trọng, nó có được đề cao hay không trong thời đại bây giờ. Nhưng mà đặc biệt ở những cái nước mà có cái ngành thời trang bán lẻ phát triển, đặc biệt là cái phân khúc thời trang cao cấp, thì cái vai trò của người buyer đó rất là quan trọng. Ngoài ra thì một số bạn khi mà học ngành này cũng có thể là một cái người product development, có nghĩa là bạn phát triển một cái kiểu dáng mới cho cái sản phẩm có sẵn ở mùa trước, bạn thay đổi cái này một chút kia một chút dựa trên cái sản phẩm cũ đó để mà cho ra đời một cái sản phẩm mới tốt hơn và nó phù hợp với lại thị trường hơn. Thì thật sự ra khi mà bạn học một cái ngành học thì nó không có gì chắc chắn là bạn sẽ làm cụ thể một cái công việc nào đấy cả. Tất cả những cái công việc mà bạn có thể áp dụng được kiến thức mà bạn học được thì mình cứ làm. Thì giống như cái trường hợp của mình ban đầu khi mà mình học ngành này, mục tiêu của mình không phải là trở thành một buyer giống như các bạn trong lớp, nhưng mà cái lý do tại sao mình lựa chọn học cái ngành này là bởi vì mình cảm thấy nó là một cái sự kết hợp giữa thời trang và kinh doanh. Bởi vì mình luôn muốn làm việc trong lĩnh vực thời trang, nhưng mà kinh doanh business nó là background của mình khi mà mình học đại học ở Việt Nam, cho nên là khi mà mình thấy có một cái khóa học như thế này mình cảm thấy rất là muốn cân nhắc. Rất là nhiều người khi mà nghe đến học thời trang thì họ sẽ nghĩ ngay đó là học thiết kế thời trang, và họ nghĩ là cái người học thời trang cần có sự bay bổng sáng tạo này kia, nhưng mà cũng không hẳn như vậy. Thực ra có rất là nhiều thứ mà bạn có thể học được trong cái ngành này, cái ngành thời trang này, ngoài cái việc thiết kế. Cụ thể là cái ngành này đi, mình cũng đang học thời trang nhưng mà nó sẽ thiên về business hơn, nó sẽ thiên về tính toán chiến lược này kia. Thì những cái bạn nào yêu thích cái lĩnh vực thời trang mà không có thiên về sáng tạo quá nhiều, không có muốn bay bổng hoặc là không có khả năng bay bổng, thì mình nghĩ đây có lẽ là một trong những cái ngành liên quan đến thời trang mà các bạn có thể cân nhắc. Thì ở Úc bây giờ mình thấy nó có rất là nhiều ngành học, có rất là nhiều trường dạy về thời trang. Đa số thì nó sẽ tập trung ở Sydney và Melbourne, nó là hai thành phố lớn, kiểu nó sôi động, cái vibe của nó hợp với lại cái ngành học này á. Thì tùy trường mà nó sẽ thiết kế những cái khóa học mà phù hợp với nhu cầu của người học. Ví dụ như là nó sẽ có riêng những cái khóa chỉ học về styling thôi, hay là những cái khóa bạn sẽ học may thôi, những cái cert, những cái bằng ngắn hạn bạn sẽ có cơ hội học những cái mảng nhỏ trong cái lĩnh vực này. Thì cá nhân mình, cái ngành học này hiện tại mình đang học ở MIT, mình chọn nó bởi vì thứ nhất là mình muốn sống ở Melbourne. Giữa Melbourne với Sydney thì mình sẽ chọn Melbourne. Sydney nó kiểu nó quá là nhộn nhịp, nó quá là đông.
mình cảm thấy bản thân không có phù hợp ở đó lắm so với Melbourne. Thì đó là lý do mà mình chọn học ở trường RMIT. Nói chung là có một số thứ mình cũng không có cân nhắc quá nhiều. Khi mà đưa ra lựa chọn mình cảm thấy ok nó hợp lý thì mình sẽ chọn, nó không cần quá nhiều lý do. Ok, vậy thì mình học được cái gì trong cái khóa này? Cho đến thời điểm hiện tại thì mình mới chỉ hoàn thành 1 năm, cho nên là những cái gì mình chia sẻ có thể nó không hoàn toàn đầy đủ về cái khóa học này, nhưng mà mình sẽ chia sẻ tất cả những cái gì mà mình đã trải qua rồi. Như mình nói, cái khóa học này nó là sự kết hợp giữa art và business, có thể nói là như vậy. Thì nói về art trước, chỗ nào mình có được học vẽ quần áo không? Có, tất nhiên là có. Mình cũng sẽ phải có ý tưởng mới, suy nghĩ ý tưởng mới, rồi vẽ những cái gì, những cái bản vẽ của cái dân merchandising nó không phải là những cái bản vẽ bay bổng, những cái bản vẽ minh họa giống như là các bạn thấy của những người thiết kế thời trang. Nó sẽ chỉ là, có thể gọi là bản vẽ kỹ thuật đi. Bởi vì mục đích vẽ những cái bản vẽ này thì nó là có thể truyền tải được cái ý tưởng của cái bộ đồ với người may đồ, để khi mà họ nhìn vào cái bản vẽ của mình, họ sẽ biết là cái chỗ này đường may nó như thế nào, rồi những cái chi tiết của bộ đồ, vị trí nào nó là cái gì, kiểu vậy. Thì nó sẽ thiên về kỹ thuật hơn là cái nghệ thuật thẩm mỹ, bởi vì mọi thứ trong cái bản vẽ của cái dân merchandising là nó phải đúng tỷ lệ, nó phải chính xác từng chi tiết. Và mình cũng học được cách phát triển một cái concept nó là như thế nào một cách căn bản. Mình sẽ có thể hiểu được cái quy trình để cho ra đời một cái bộ sưu tập quần áo nó sẽ gồm những bước nào, từ cái việc nghiên cứu trend, rồi phát triển ý tưởng, chọn chất liệu, cân nhắc chi phí để mà phù hợp với ngân sách. Tất cả những cái bước đó cho đến để mà có thể ra được một cái range, một cái bộ sưu tập hoàn chỉnh. Thì cái ngành này bạn sẽ có thể được dạy bao quát những cái khía cạnh đó luôn. Họ không cần bạn phải biết chuyên sâu, nhưng mà ít nhất là trong đầu mình nó có một cái hình dung đúng, để khi mà mình làm trong cái ngành đó mình hiểu mọi thứ nó vận hành như thế nào, kiểu như vậy. Một trong những cái môn mà hai sim vừa rồi mình cảm thấy khá là hứng thú, mình rất là thích, mặc dù nó rất là khó, nó là cái môn chất liệu, material. Tại vì sao mình thích nó? Bởi vì nó có quá nhiều kiến thức, mặc dù nó rất là khó, nhưng mà bạn có hiểu cái cảm giác mà ví dụ như cái môn đó nó học trong vòng 3 tháng đi, bạn có hiểu cái cảm giác mà 3 tháng trước mình không biết một cái gì hết, mình không hề biết một cái gì hết, nhưng mà 3 tháng sau đó trong đầu mình nó có rất là nhiều kiến thức mới, và nó toàn là những cái kiến thức thực tiễn mà kiểu trước giờ nó rất là gần gũi với mình nhưng mình không hề biết. Bây giờ mình học mình mới hiểu tại sao nó là như vậy. Thì mình rất là thích cảm giác đó, cái cảm giác mà khi bạn học xong một cái môn nào đó bạn trở nên thông thái hơn, bạn trở nên kiểu rất là hiểu biết. Khi mà mình học cái môn materials, mình hiểu về chất liệu, mình sẽ biết cách chọn quần áo đúng với cái mục đích sử dụng của nó. Tức là ví dụ như mình hiểu cái tính năng của cái chất liệu đó là gì, thì mình sẽ biết cái bộ quần áo làm từ chất liệu này nó có phù hợp với cái mục đích đó hay không, hoặc là cái cách bảo quản nó như thế nào để làm sao mà nó bền nhất, nó không có lãng phí tiền cũ của mình, kiểu như vậy. Thì như mình nói đó, cái môn học nó rất là khó bởi vì kiến thức quá rộng, nhưng mà rất là vui. Học xong rồi thì cảm thấy rất là vui, bởi vì cái việc mà trở nên thông thái và trở nên am hiểu, mình rất là thích cái cảm giác đó. Quay trở lại cái việc mà nói nó là một cái ngành học kết hợp giữa art và business, thì art là coi như sáng tạo này kia, cái phần art là như mình đã chia sẻ rồi. Còn business là cái gì? Về business thì mình sẽ có thể học những cái như là marketing, logistics, cái quy trình mở một cái business là như thế nào. Học toán, tính toán cái con số, tất nhiên nó là một cái thứ không thể thiếu. Excel là một cái phần rất quan trọng của cái ngành này, đặc biệt là với một người buyer thì họ sử dụng Excel rất là nhiều. Ngoài ra thì trong những cái môn học mình sẽ có cơ hội thảo luận những cái vấn đề mang tính thời đại toàn cầu, ví dụ như là những cái vấn đề mà cả thế giới họ quan tâm trong cái lĩnh vực thời trang hiện nay là cái gì, thời trang bền vững, sustainable fashion, và cái việc ứng dụng của AI, trí tuệ nhân tạo trong cái thời đại ngày nay. Khi mà AI nó quá nổi trội như vậy thì những cái người trong cái ngành này trên thế giới họ sẽ quan tâm đến cái việc là làm sao để ứng dụng AI để mà tối ưu hóa mọi cái khía cạnh trong cái ngành này, để làm cho mọi thứ nó hiệu quả hơn, nó vận hành một cách trơn tru, một cách gọi là thông minh hơn, kiểu vậy. Đối với cá nhân mình không biết là khi các bạn nghe mình chia sẻ thì sẽ cảm thấy như thế nào, nhưng mà khi mà mình học cái ngành này, càng học thì mình cảm thấy nó khá là hay. Và mình cảm thấy là mình không chỉ là một cái người gọi là thích fashion, thích thời trang, thích những cái thứ đẹp, những thứ hào nhoáng. Người ta gọi cái ngành fashion là một cái ngành rất là hào nhoáng, mà
Nhưng mà khi mà học cái ngành này thì mình càng bước sâu vào cái thế giới này hơn, kiểu mình hiểu những cái vấn đề của nó không chỉ là những cái mặt sáng mà còn có những cái mặt tối, những cái khó khăn, những cái thử thách như thế nào. Và khi mà mình học á, mình sẽ không biết là mình đã bước vào cái thế giới đó như thế nào, kiểu một cách nó rất là tự nhiên, mình không biết. Và cho tới một ngày mình nhận ra là khi mà bàn luận về những cái vấn đề về thời trang á, thì ở trong đầu mình nó sẽ không chỉ có những cái vấn đề mà kiểu ai cũng có thể nói được, mà nó còn là những cái thứ mà cần phân tích, những cái thứ mà cần phải tranh cãi, cần phải thảo luận nhiều, những cái phần chìm của cái ngành này. Thì đối với mình cái việc đó nó khá là hay và mình cũng cảm thấy khá là hứng thú. So we created what we call a wall garment. Create a Instead of one class per week, we have 2 classes per week. yeah. And 2 days a week. Nói một chút về cái cảm nhận của mình của cái việc đi học trong thời điểm này so với cái giai đoạn 10 năm trước khi mà mình còn ở Việt Nam thì nó khác như thế nào. Mình có thể nói là chưa bao giờ mình cảm thấy happy so với cái việc đi học như lần này. Lý do thứ nhất bởi vì đây là cái ngành mà mình chọn, cái ngành mà mình muốn học, và nó ở một cái thời điểm mà mình nghĩ là mình cần cái việc đi học để mà bắt đầu một cái hướng mới cho mình á. Chính vì vậy mà khi mà đi học á, mình có cái sự mong đợi cho từng cái môn học cụ thể. Khi mà mình biết là mình học môn này, mình muốn học được cái này trong cái môn này, mình có tiêu chí riêng của mình cho từng môn học. Nói một cách ngắn gọn thì so với cái thời mà mình đi học đại học ở Việt Nam á, thì cái lần này á, mọi thứ ở trong đầu mình nó rõ ràng hơn rất là nhiều. Từ cái thời cấp 3 cho tới cái thời mình học đại học thì những người nào mà chơi với mình á đều biết là mình không phải là người chăm học. Mình học đa số nó rất là đối phó. Mình sẽ học cái môn nào mà mình thích và mình sẽ học rất là nghiêm túc, còn hầu hết những thứ khác là mình học rất là đối phó. Cái thời mà mình học đại học, khi mình bắt đầu vào học cái ngành mình chọn thì mình nhận ra là mình không thích cái ngành đó. Mình không hiểu tại sao mình lại chọn cái ngành đó, ngoài cái việc là mình nghĩ là cái ngành đó sau này ra làm lương nó sẽ cao. Và mình chọn cái ngành đó trong cái trường của mình bởi vì đó là cái ngành mà điểm cao nhất. Thì mình nghĩ là khi mình học cái ngành đó, người ta sẽ kiểu đề cao mình hơn, coi trọng mình hơn, bởi vì nó là một cái ngành khó. Đó, mình bắt đầu mọi thứ với cái suy nghĩ như vậy. Cho nên là khi đi học sau một thời gian rất là ngắn thôi, sau khi bắt đầu thì mình cảm thấy cái đó nó không dành cho mình, mà nó là một cái thứ gì đó mình cũng rất là khó mình mới có thể đạt được. Cho nên là mình không muốn bỏ, mình muốn hoàn thành xong nó. Cho nên là mình học rất là kiểu mình rất là muốn mau ra trường, mình muốn đi làm kiếm tiền, thế thôi. Ví dụ như hồi xưa là mình sẽ học để mà mình thi và kiểm tra, còn bây giờ sau khi mà thi và kiểm tra xong á, thì mình có thể là mình sẽ bắt đầu mình lôi sách vở ra mình học lại. Tại vì sau những cái lần kiểm tra đó mình biết mình thiếu cái gì, và gọi là mình đã đạt được cái tiêu chuẩn của cái yêu cầu môn học hay chưa. Nếu chưa thì mình phải học thêm, mình phải học lại. Đó, nó là như vậy. Nghe thì nó rất là ngược, nó ngược so với bản thân mình thôi, nhưng mà có thể với những người khác thì đó là một chuyện bình thường. Mình nói nhiều như vậy, mình kể lể nhiều như vậy, mình cũng chỉ muốn tóm lại một ý là nếu như mà mình được phép khuyên đi, mình được phép nhắc nhở các bạn một cái điều gì đấy, thì mình nghĩ là nó sẽ là khi mà mình bắt đầu làm một cái gì đấy, cái mục đích nó rất là quan trọng. Mình phải xác định được cái mục đích, bởi vì nếu như mình làm mọi thứ mà nó không phải là mục đích của mình thì nó rất là không công bằng với bản thân mình. Nó rất là không công bằng với cái thời gian và cái công sức mình bỏ ra. Thì cho tới bây giờ cái thứ mà mình nhận ra nó là như vậy. Có thể nó là một cái gì đó rất là không có mới mẻ, nó là một cái lời khuyên, một cái câu nói rất là bình thường, rất là nghe có vẻ rất là sáo rỗng, nhưng mà nó đúng là như vậy các bạn.
Ý là không phải nó đúng là sáo rỗng, ý mình là nó đúng là cái mục đích nó rất là quan trọng. Và mình nghe thì mình thấy nó đơn giản như vậy thôi, nhưng là nó quan trọng thật. Mình không có học nhiều, mình không phải là một cái người đam mê việc học. Cho nên là mình chỉ có thể nói như vậy thôi, mình sẽ không có đưa ra cái lời khuyên. Mình sẽ không đưa ra bất cứ cái lời khuyên nào mà mình nghĩ là bản thân mình cảm nhận chưa có đủ sâu sắc để mà chia sẻ với mọi người. Thì cái suy nghĩ đi học, cái suy nghĩ về cái việc đi học của mình nó cũng rất là đơn giản. Nó cũng sẽ đến từ những người xung quanh mình và đến từ bản thân mình. Nhưng mà thật sự là mình cũng không có nhiều bạn nữa. Cho nên nếu mà nói ở trong cái circle của mình đó, thì những cái người mà đi học đối với mình nghĩ nó sẽ chia làm hai nhóm. Là cái nhóm mà phải đi học, còn cái nhóm thứ hai là cái nhóm muốn đi học. Nghĩ là mình chia một cách ngắn gọn thì nó sẽ có hai nhóm như vậy. Thì đối với cái nhóm thứ nhất, phải đi học là tại sao? Phải đi học có thể là khi mà bạn đã tới tuổi đi học, bạn đã tới một cái giai đoạn bạn phải kiếm một cái nơi để bạn học. Và cái việc mà bạn cảm thấy những người xung quanh bạn ai cũng sẽ có một cái ngành học cho riêng mình, thì mình cũng tìm một cái ngành học cho bản thân mình. Mặc dù là nó chưa phải là cái ngành mà mình thích nhất, nhưng mà nó đúng cái thời điểm. Và cũng giống như là bạn không muốn làm cho gia đình, bản thân mất đi cái sự kỳ vọng về mình, thì họ sẽ kiếm một cái ngành học để mà họ học. Hoặc đơn giản như là những cái bạn mà đi du học với một cái mục đích lớn hơn cái việc học, đó là các bạn muốn kiếm cơ hội định cư, thì lúc đó cái việc đi học các bạn nó trở thành là phải đi học vì một cái mục đích gì đấy, chứ không phải là các bạn muốn đi học bởi vì các bạn muốn tiếp thu kiến thức của cái ngành học đấy. Thì đó là cái nhóm thứ nhất theo quan điểm của mình. Nhóm thứ hai là những người muốn đi học chứ không phải là phải đi học nữa. Họ muốn đi học bởi vì họ thực sự muốn học cái ngành đấy, họ thực sự muốn bước chân vào cái ngành đấy, họ muốn kiếm sống bằng cái lĩnh vực đấy. Công bằng mà nói, khi mà bạn có cơ hội để mà bạn đi học, thì cho dù bạn ở cái nhóm 1 hay cái nhóm 2 thì nó đã là một sự may mắn rồi. Biết bao nhiêu người họ còn không có cái cơ hội đó, họ còn không được đi học, chứ đừng nói là phải đi học. Thì đúng, được đi học nó là may mắn, nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, nói một cách thật lòng, thì được đi học nhưng mà mình học đúng cái mục đích của mình học đúng cái thứ mà mình muốn, thì đúng là nó may mắn hơn, đúng không? Nó cũng may mắn nhưng mà nó may mắn hơn. Thì đó là cái quan điểm của mình nói rồi, mình không phải là một cái người mà theo đuổi cái việc học nhiều, và xung quanh mình cũng không có nhiều trường hợp để mà mình có thể so sánh này kia. Cho nên là theo quan điểm của mình thì nó có hai nhóm như vậy. Thì nó là tất cả những cái thông tin mà mình muốn chia sẻ trong cái video lần này về cái việc học của mình. Đối với cái ngành Fashion and Textile Merchandising, mình nghĩ là mỗi người trong bọn mình á, mỗi người sẽ có một cái quan điểm riêng về cái việc học. Nếu như mà các bạn có những cái quan điểm nào muốn chia sẻ với mình, hoặc là với những cái bạn mà cùng xem video này, thì có thể comment ở bên dưới. Thì nó cũng giống như là cái việc mà các bạn thường xem những cái chia sẻ những cái quan điểm của những cái YouTuber khác về những cái vấn đề trong cuộc sống, thì đối với mình cũng vậy. Mình cũng rất là muốn biết những cái quan điểm của mọi người. Nó cũng sẽ có những cái lĩnh vực, những cái mảng mình muốn nghe về cái quan điểm của nhiều người khác nhau. Đôi khi nó không phải là vì cái mục đích gì cả, đôi khi chỉ vì nghe người ta nói mình cảm thấy mình có cảm hứng mình làm một cái việc gì đó. Đơn giản nó chỉ là vậy thôi. Mình nói như vậy bởi vì đối với mình, cái việc mà các bạn để lại những cái chia sẻ, những cái comment của các bạn bên dưới những cái video của mình á, mình cảm thấy rất là trân trọng. Mình cảm thấy những cái comment đó nó rất là thú vị, và mà đôi khi á, mình nghe được những cái góc nhìn, những cái chia sẻ của các bạn, nó có một cái ý nghĩa nhất định đối với mình đó. Cho nên là nếu như các bạn có những cái gì muốn chia sẻ với mình hay là với tất cả những người khác thì cứ thoải mái để lại comment bên dưới. Còn bây giờ thì mình nghĩ là cái video của mình nó cũng đủ dài rồi, mình sẽ kết thúc video ở đây. Hẹn gặp lại các bạn trong một cái video sắp tới.